Thái Lan thì có lẽ nhiều người cũng nghe đến hoặc là đi rồi. Ở đất nước này thì có khá nhiều đặc sản, khá nhiều những địa điểm nổi tiếng. Nào là Bangkok, nào là Chiang Mai, nào là Phuket, nào là ẩm thực, nào là những nụ cười. Nhưng có một thứ đặc sản khác cũng thường được nhắc đến ở Thái Lan mà nhiều người không để ý đến. Đó là biểu tình. Sau biểu tình sẽ là đảo chính. Và lúc này thì ở Thái Lan đang biểu tình rất là to. Vụ biểu tình này thì liên quan đến vụ bà Thủ tướng Thái Lan và những vấn đề liên quan đến câu chuyện của Campuchia, một quốc gia hàng xóm với Thái Lan. Hai nước đã điều quân đội đến sát biên giới, rồi cả những scandal liên quan đến cuộc điện thoại giữa hai nước. Có thể nói phía sau những màu sắc tươi sáng của Thái Lan có một câu chuyện rất khác, chuyện chính trị. Mà đã nói đến chính trị thì Thái Lan đúng là một mê cung. Cứ vài năm là lại đảo chính một lần, lật đổ, biểu tình như cơm bữa. Thủ tướng lên lại xuống, rồi lên rồi lại xuống. Có những lúc người dân còn selfie với xe tăng, coi đảo chính như một thứ đặc sản chính trị. Người hơi khó tin, nhưng đó là sự thật tại Thái Lan. Vậy chuyện gì đang diễn ra tại Thái Lan? Tại sao một đất nước du lịch top đầu thế giới, người dân thân thiện lại luôn bất ổn về chính trị? Và liệu họ có đứng trước một cuộc đảo chính mới hay không? Đảo chính thì liên quan đến vị trí điều hành đất nước và vị trí đó là vị trí thủ tướng. Nếu mà bạn tưởng thủ tướng Thái Lan là người nắm toàn quyền, là người điều hành đất nước toàn bộ thì cũng đúng, nhưng mà chỉ đúng ở trên giấy tờ mà thôi. Thực tế thì thủ tướng ở Thái Lan giống như một người ngồi ghế nóng mà phía sau là hàng loạt những thế lực khác. Nào là quân đội, nào là hoàng gia, nào là giới tinh hoa chủ yếu sống ở Bangkok. Mỗi quyết định đều có thể bị soi, bị chặn hoặc làm không đúng ý người khác thì có khi còn bị lật đổ. Từ năm 1932, sau khi Thái Lan chuyển từ chế độ quân chủ tuyệt đối, tức là nhà vua nắm mọi quyết định, sang chế độ quân chủ lập hiến, thì đất nước này đã có những thủ tướng. Và cũng từ đó đến giờ, ít vị nào tại vị yên ổn quá lâu, hầu hết đều bị đảo chính và bị tòa án mời nghỉ, mời ngồi chơi sơi nước. Hiến pháp Thái Lan hiện tại là bản hiến pháp vào năm 2017, được viết ra cũng sau một cuộc đảo chính, và nó tạo ra một hệ thống khá là kỳ lạ. Thủ tướng muốn lên nắm quyền thì không chỉ cần sự ủng hộ của Hạ viện mà còn phải được Thượng viện đồng ý. Nghe bình thường, nhưng Thượng viện thì do ai đứng đầu? Thượng viện thì lại là do quân đội chỉ định. Và chuyện gì đã xảy ra? Ví dụ như là năm 2023, đảng Move Forward, một đảng trẻ cấp tiến, thắng lớn trong bầu cử. Nhưng vì không vừa lòng Thượng viện nên mọi chuyện đã đổ bể. Tưởng là mọi thứ đã yên ổn với chính trị Thái Lan thì đến năm 2024, bà con gái của ông Thaksin Shinawatra, bà Paetongtarn Shinawatra đã lên thay. Dòng họ Shinawatra một lần nữa lại trở lại ghế lãnh đạo. Nhưng chính phủ mới chưa kịp ổn định thì rắc rối đã ập đến. Và rắc rối lần này thì liên quan đến nước hàng xóm láng giềng của Thái Lan, đó là Campuchia. Bất ổn biên giới giữa hai nước là một chuyện và không chỉ dừng lại ở đó. Đó là cuộc nói chuyện điện thoại với ông Hun Sen khiến dư luận dậy sóng. Bà Thủ tướng Thái Lan còn gọi ông Hun Sen bằng chú, cùng với những nội dung khác cho thấy người Thái dường như đang lép vế trước Campuchia. Vậy là người dân một lần nữa lại xuống đường và rất nhiều người đã biểu tình, phản đối, mong muốn thay đổi chính phủ. Dư luận yêu cầu bà Thủ tướng Thái Lan từ chức, bà nói không. Quân đội thì đến lúc này vẫn chưa hành động. Nhưng như thường lệ trước mỗi cơn bão thì ai cũng biết khi quân đội Thái Lan im lặng, đó là lúc họ đang chuẩn bị cho một điều gì đó rất lớn. Bây giờ hãy cùng đi sâu vào câu hỏi tại sao Thái Lan lại có quá nhiều những cuộc đảo chính, lại đảo chính liên miên như vậy. Đây không chỉ là vấn đề quân đội họ có thích ra tay hay không, mà là kết quả của nhiều yếu tố, có lịch sử, có xã hội, có chính trị đan xen, tạo ra một vòng xoáy bất ổn, khó phá vỡ tại đất nước Thái Lan. Yếu tố đầu tiên đó là việc quân đội Thái Lan thường thích can thiệp vào chính trị và nó trở thành truyền thống, một nét đặc sắc của chính trị Thái Lan. Từ khi Thái Lan trở thành chế độ quân chủ lập hiến vào gần một thế kỷ nay, quân đội đã luôn đóng vai trò trung tâm trong chính trị. Cuộc cách mạng năm 1932 do một nhóm sĩ quan quân đội và trí thức lãnh đạo đã chấm dứt quyền lực tuyệt đối của nhà vua. Nhưng thay vì mở ra một chế độ dân chủ thì nó lại mở ra một chế độ mới, mà ở đó là thời kỳ mà quân đội hoặc thống trị hoặc có tiếng nói cực lớn. Quân đội luôn tự xem mình là người giám hộ của đất nước, có quyền can thiệp khi chính phủ dân sự bị cho là thất bại. Truyền thống này được củng cố với những cuộc đảo chính gần như là liên tiếp qua những thập kỷ, không thập kỷ nào là vắng những cuộc đảo chính cả. Tính ra thì Thái Lan đã trải qua khoảng hơn 20 cuộc đảo chính. Thành công này đã tạo ra một tiền lệ. Quân đội cảm thấy họ có quyền và có khả năng can thiệp bất kỳ lúc nào, đặc biệt khi có sự ủng hộ từ giới tinh hoa Bangkok và một phần công chúng. Lý do thứ hai khiến đảo chính trở thành đặc sản của Thái Lan đó là do chia rẽ tại chính xã hội Thái Lan. Thái Lan là một quốc gia đa dạng, nhưng sự đa dạng này lại gây chia rẽ. Vùng Đông Bắc và được gọi là vùng Isan chiếm khoảng 1/3 dân số. Đây lại là khu vực nghèo nhất, chủ yếu là người Thái gốc Lào.
Họ thường cảm thấy bị giới tinh hoa, những người giàu có ở Bangkok coi thường và bị bỏ rơi về kinh tế. Ngược lại, Bangkok và vùng đồng bằng trung tâm là nơi sở hữu rất nhiều quyền lực, nơi tập trung giới thượng lưu, tập trung những người giàu có và tất nhiên ở đây có quan chức, có quân đội. Chia rẽ này đã bùng nổ dưới thời của ông Thaksin. Ông Thaksin với chính sách dân túy như là miễn nệ y tế cùng với hỗ trợ nông dân đã giành được sự ủng hộ cuồng nhiệt từ những người ở phía Bắc. Nhưng giới tinh hoa Bangkok, quân đội và hoàng gia coi ông Thaksin là mối đe dọa và dẫn đến đảo chính vào năm 2006. Sự chia rẽ này thì hình thành hai phe. Phe áo đỏ, tức là phe dân túy, nông thôn, và phe áo vàng, màu vàng giống như màu của hoàng gia, đó là phe tinh hoa. Và sự chia rẽ này vẫn tiếp diễn cho đến tận ngày nay, tạo ra bất ổn kéo dài tại đất nước Thái Lan. Lý do thứ ba khiến Thái Lan thường xuyên đảo chính lại là vai trò của hoàng gia Thái Lan. Hoàng gia Thái Lan là biểu tượng đoàn kết dân tộc, nhưng như thế là chưa đủ. Đây cũng là một yếu tố khiến chính trị trở nên phức tạp. Ở Thái Lan có một luật được gọi là luật khi quân. Luật khi quân thì phạt rất nặng với mức án lên đến cả hơn chục năm tù, ngăn cản mọi thảo luận công khai về vai trò của hoàng gia. Khi người dân bất mãn với chính phủ, họ không thể chỉ trích hoàng gia. Không chỉ trích hoàng gia thì chỉ trích ai? Thì phải chỉ trích chính quyền, phải tổ chức biểu tình chống chính quyền hoặc là bạo lực chống chính quyền. Và quân đội đã lợi dụng sự tôn kính hoàng gia để biện minh cho những cuộc đảo chính của mình, tuyên bố rằng họ hành động như vậy là để bảo vệ nhà vua vì những người kia đã xúc phạm hoàng gia. Ví dụ, trong cuộc đảo chính vào năm 2014, ông tướng Prayut nhấn mạnh rằng quân đội can thiệp để khôi phục trật tự và bảo vệ hoàng gia. Nhưng điều này cũng làm sâu sắc thêm sự chia rẽ vì nhiều người, đặc biệt là giới trẻ, bắt đầu đặt ra những câu hỏi về sự can thiệp của quân đội và vai trò của hoàng gia có thực sự quan trọng hay không như trong những gì diễn ra ở quá khứ. Lý do thứ tư khiến Thái Lan thường xuyên đảo chính đó là thể chế của đất nước này. Nền dân chủ của Thái Lan bắt đầu gần một thế kỷ nhưng lại bị gián đoạn liên tiếp bởi những cuộc đảo chính. Hiến pháp Thái Lan đã thay đổi hơn 20 lần, với mỗi lần đảo chính thường đi kèm với một bản hiến pháp mới. Quá là lằng nhằng, quá phức tạp và đổi quá nhiều. Và mỗi lần hiến pháp thay đổi như vậy thì lại phục vụ lợi ích của quân đội hoặc một nhóm nào đó. Các cơ quan như là Tòa án Hiến pháp cũng thường đứng về phía quân đội và giới tinh hoa. Nói một cách dễ hiểu, mỗi lần có một bên lên thì họ lại thay đổi hiến pháp, sửa đổi hiến pháp để có lợi cho phía mình. Không chỉ thế, tham nhũng cũng là vấn đề lớn ở Thái Lan, làm xói mòn niềm tin vào chính phủ dân cử. Nhiều thủ tướng, trong đó có cả ông Thaksin, cha của bà thủ tướng hiện nay, bị cáo buộc tham nhũng, tạo cớ cho quân đội can thiệp. Đồng thời, bất bình đẳng kinh tế giữa Bangkok và các vùng nông thôn, đặc biệt là vùng phía Bắc, khiến người dân dễ bị cuốn vào những phong trào dân túy hoặc biểu tình chống chính phủ. Ngay trong năm 2025, khủng hoảng kinh tế do lạm phát và chi phí sinh hoạt tăng cao đã làm gia tăng bất mãn, đặc biệt là những vùng nghèo. Những cái bài đăng trên mạng xã hội cho thấy người dân đổ lỗi cho chính phủ hiện nay vì không giải quyết được kinh tế, tạo cơ hội cho quân đội hoặc phe đối lập, kích động bất ổn. Nếu bạn nghĩ rằng ở Thái Lan người ta quan tâm chính trị nhiều như ở Việt Nam và người ta bàn tán những câu chuyện chính trị này xôn xao thì có lẽ đúng, nhưng chỉ là đúng với một bộ phận nào đó mà thôi. Điều đáng ngạc nhiên là ở Thái Lan, đảo chính thường không bị phản đối mạnh mẽ vì người ta quen quá rồi. Đặc biệt là người dân ở Bangkok xem đảo chính là một cách để dọn dẹp chính trị khi mà hệ thống dân cử rối loạn, gia tăng lan trên đường, đó là chuyện bình thường. Binh lính xuất hiện trên đường rầm rầm, đó cũng là chuyện bình thường. Đảo chính đã trở thành một phần của cuộc sống, một phần của văn hóa Thái Lan và một phần của những giải pháp để đưa Thái Lan quay trở lại với những điều bình thường. Và giống như những câu chuyện thường xuất hiện trên kênh Hải Thanh Story, chúng ta luôn đề cập đến vấn đề địa lý, bởi vì địa lý cũng sẽ quyết định chính sách của nhiều quốc gia, cũng sẽ quyết định sự ổn định của từng quốc gia. Thái Lan thì nằm ở Đông Nam Á, hình dáng trông gần giống với một chiếc rìu, giáp Myanmar, Lào, Campuchia, Malaysia, giáp biển Andaman, giáp cả vịnh Thái Lan. Đây là một nơi giao thương quan trọng. Nhưng vị trí này cũng đặt họ vào làn ranh giữa những cường quốc như là Trung Quốc, Mỹ, rồi là tranh chấp biên giới với Campuchia như ở trong Bóc năm 2025, càng làm nổi bật những thách thức địa chính trị. Mặc dù đất nước Thái Lan trong lịch sử của mình đã tránh được giai đoạn thực dân, tránh được giai đoạn thuộc địa, tuy vậy ở lịch sử hiện đại thì đất nước Thái Lan lại phải đối mặt với quá nhiều những sự bất ổn từ chính vị trí địa lý của họ. Thái Lan thì được chia thành 4 vùng chính. Vùng đồng bằng trung tâm, đây là vựa lúa của cả nước và cũng là trung tâm kinh tế nơi có Bangkok. Miền Bắc như đã nói có núi non, có Chiang Mai, có Chiang Rai với các dân tộc thiểu số. Ở vùng Đông Bắc thì nghèo khó, ủng hộ dân túy. Miền Nam có bãi biển đẹp nhưng bất ổn do ly khai Hồi giáo. Chênh lệch vùng miền cũng càng làm sâu sắc chia rẽ chính trị, góp phần làm bất ổn và đảo chính ở Thái Lan thường xuyên xuất hiện. Về mặt văn hóa,
Phật giáo chi phối khoảng 95% dân số Thái Lan, định hình một lối sống nhẹ nhàng luôn đi tìm niềm vui. Những ngôi chùa đã trở thành biểu tượng văn hóa, nhưng Phật giáo cũng bị kéo vào chính trị với những nhà sư cũng tham gia biểu tình. Sự tôn kính hoàng gia và luật khi quân cũng ngăn những thảo luận công khai, đẩy bất mãn vào bạo lực. Những lễ hội là những điểm sáng nhưng không che lấp được những mâu thuẫn xã hội vốn luôn xuất hiện và khiến cho xã hội Thái Lan bị rạn nứt. Nhưng dù chính trị Thái Lan cực kỳ mong manh, chúng ta không thể phủ nhận được một điều, họ vẫn phát triển kinh tế tốt, vẫn thu hút hàng triệu lượt du khách ghé thăm mỗi năm, đóng góp vào phần lớn GDP của đất nước này. Và đây có lẽ là một trong những điều mà chúng ta nên học tập ở đất nước Thái Lan. Dù có chuyện gì đi chăng nữa thì những người làm du lịch của họ lúc nào cũng luôn mỉm cười với những du khách. Như vậy, Thái Lan là câu chuyện về mâu thuẫn và kiên cường. Quyền lực thủ tướng bị kiềm chế, đảo chính là đặc sản, quân đội chi phối và những yếu tố lịch sử xã hội đã giải thích vì sao bất ổn luôn kéo dài. Nhưng vẻ đẹp văn hóa, địa lý và lịch sử vẫn giúp Thái Lan trở thành một viên ngọc quý. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ cùng với bình luận viên Hải Thanh Story. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.